Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong, tái hợp ngoài đời hay chỉ là sự trở lại trên màn ảnh? Thời gian trôi qua, mối quan hệ giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong vẫn luôn là đề tài thu hút sự chú ý đặc biệt từ phía công chúng và truyền thông giải trí. Dù đã chính thức đường ai nấy đi sau khoảng thời gian gắn bó, bất kỳ động thái nhỏ nào từ cả hai, từ những lần xuất hiện chung vì con trai cho đến các tin đồn hợp tác dự án mới, đều nhanh chóng trở thành tâm điểm bàn tán sôi nổi trên khắp các nền tảng mạng xã hội. Điều này đặt ra một câu hỏi lớn trong lòng người hâm mộ rằng liệu những tín hiệu gần đây phản ánh một sự tái hợp thực sự ngoài đời thực hay tất cả chỉ là góc nhìn kỳ vọng về một sự trở lại cùng nhau trên màn ảnh. Để hiểu rõ bản chất của mối quan hệ hiện tại, trước hết cần nhìn nhận lại nền tảng tình cảm và sự gắn kết giữa họ. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong từng tạo nên cơn sốt lớn qua tác phẩm kinh điển Minh Lan Truyện. Sự ăn ý tự nhiên cùng phản ứng hóa học bùng nổ trên phim đã bước ra đời thực, mang đến một cuộc hôn nhân nhận được rất nhiều lời chúc phúc. Tuy nhiên, khi cuộc sống chung kết thúc, hai người lựa chọn chia tay trong sự êm đẹp và tôn trọng lẫn nhau. Sợi dây liên kết lớn nhất và bền chặt nhất giữ họ lại trong cuộc đời của nhau chính là cậu con trai nhỏ. Việc cả hai thỉnh thoảng cùng xuất hiện tại các địa điểm công cộng hay thu xếp thời gian chăm sóc con không phải là dấu hiệu của việc quay lại mối quan hệ tình cảm lứa đôi, mà đó là biểu hiện của sự trưởng thành, văn minh trong cách ứng xử của những người làm bố làm mẹ. Hạnh phúc của con trẻ được đặt lên hàng đầu, và sự đồng hành này hoàn toàn mang tính chất trách nhiệm gia đình. Ở một khía cạnh khác, khả năng tái hợp trên màn ảnh lại là một câu chuyện mang tính chiến lược nghệ thuật và thương mại. Trong làng giải trí, việc các ngôi sao từng là vợ chồng hoặc tình cũ hợp tác lại trong một dự án nghệ thuật không phải là điều hiếm gặp nếu kịch bản đủ sức hút và mang lại giá trị cho cả hai bên. Triệu Lệ Dĩnh hiện tại đã khẳng định vị thế vững chắc của một nữ diễn viên thực lực với nhiều bước tiến vượt bậc trong sự nghiệp, trong khi Phùng Thiệu Phong vẫn giữ được phong độ của một nam diễn viên giàu kinh nghiệm. Màn kết hợp lại của cặp đôi Minh Lan và Cố Đình Diệp nếu xảy ra chắc chắn sẽ tạo nên sức hút truyền thông bùng nổ và bảo chứng cho lượng người xem khổng lồ. Tuy nhiên, bất kỳ dự án hợp tác nào cũng phụ thuộc vào định hướng phát triển cá nhân, định trang nhân vật và sự sắp xếp của các nhà sản xuất chứ không đơn thuần xuất phát từ cảm xúc cá nhân. Tóm lại, những đồn đoán xung quanh việc Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong tái hợp phần lớn xuất phát từ tình cảm yêu mến sâu sắc mà khán giả dành cho cặp đôi từ trên phim ra đến đời thực. Ở ngoài đời, mối quan hệ của họ đã chuyển sang một chương mới ổn định và văn minh với tư cách là những người bạn, những người cùng chia sẻ trách nhiệm nuôi dạy con cái. Trong khi đó, việc trở lại trên màn ảnh vẫn luôn là một khả năng ngỏ mở phụ thuộc vào duyên số nghệ thuật. Thay vì kỳ vọng vào một sự hàn huyên tình cảm ngoài đời, điều ý nghĩa nhất mà công chúng có thể làm là tiếp tục ủng hộ chặng đường sự nghiệp riêng biệt của cả hai cũng như tôn trọng cuộc sống cá nhân yên bình mà họ đang xây dựng. Nhìn sâu hơn vào góc độ sự nghiệp, động lực lớn nhất đẩy tin đồn tái hợp màn ảnh bùng nổ trở lại chính là sự thăng hoa vượt bậc của Triệu Lệ Dĩnh trong những năm gần đây. Cô đã bước qua vùng an toàn của dòng phim cổ trang thần tượng để chinh phục những vai diễn tâm lý phức tạp, gặt hái nhiều giải thưởng lớn và khẳng định vị thế nữ diễn viên thực lực hàng đầu. Trong khi đó, Phùng Thiệu Phong vẫn duy trì phong độ ổn định với hình tượng người đàn ông trưởng thành, từng trải. Sự chênh lệch hay tương đồng trong vị thế nghệ thuật giữa hai người ở thời điểm hiện tại tạo nên một thế cân bằng mới đầy thú vị. Nếu như trước đây họ đến với nhau khi đang ở cùng một tầng sóng của dòng phim thương mại, thì giờ đây, một màn tái hợp nếu xảy ra sẽ mang màu sắc hoàn toàn khác, chuyên nghiệp hơn, sâu sắc hơn và mang chiều sâu của những người làm nghệ thuật đã qua nhiều trải nghiệm sóng gió. Bên cạnh đó, áp lực và sự kỳ vọng từ phía công chúng cũng đóng vai trò như một chất xúc tác hai chiều. Một mặt, làn sóng ủng hộ từ người hâm mộ tạo nên dư luận tích cực, giúp các nhà sản xuất thấy được tiềm năng thương mại to lớn nếu mời cả hai cùng tham gia một dự án. Mặt khác, chính sự xoay xách quá mức từ truyền thông cũng có thể trở thành rào cản khiến cả Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong ngần ngại. Việc xuất hiện chung trên màn ảnh dễ dàng bị biến thành công cụ giật gân, làm nu mờ đi giá trị thực sự của tác phẩm và khiến đời tư của họ một lần nữa rơi vào tâm bão dư luận. Do đó, bất kỳ quyết định hợp tác nào cũng cần sự cân nhắc vô cùng kỹ lưỡng từ phía đội ngũ quản lý nhằm bảo vệ hình ảnh cá nhân cũng như sự riêng tư cho con trẻ. Cuối cùng, dù là sự tái hợp ngoài đời hay sự trở lại trên màn ảnh, điều cốt lõi vẫn nằm ở sự tôn trọng thực tại. Cuộc sống luôn vận động về phía trước và mỗi người đều đã lựa chọn cho mình một lối đi riêng để phát triển bản thân. Việc duy trì một mối quan hệ bạn bè văn minh, lịch sự để cùng nuôi dạy con cái đã là thành công lớn nhất sau một biến cố hôn nhân. Nếu trong tương lai có một kịch bản đủ xuất sắc để đưa hai tên tuổi ấy tái ngộ trước ống kính, đó sẽ là món quà tuyệt vời dành cho nghệ thuật và khán giả. Còn ở thời điểm hiện tại, việc trân trọng những di sản nghệ thuật họ từng tạo ra và ủng hộ từng bước đi độc lập của mỗi người chính là cách ứng xử văn minh nhất mà người hâm mộ có thể dành cho họ. Thực tế thị trường phim ảnh Hoa ngữ hiện nay cho thấy các nhà sản xuất luôn tìm kiếm những cặp đôi sở hữu hiệu ứng hoài niệm cao để bảo chứng cho sức hút dự án. Trường hợp của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong là một ví dụ điển hình, khi di sản từ bộ phim Minh Lan Truyện vẫn tiếp tục mang lại nguồn lưu lượng giá sảo sau nhiều năm. Tuy nhiên, rào cản lớn nhất đối với việc hợp tác lại không nằm ở mong muốn của khán giả, mà nằm ở sự cân bằng quyền lợi và định hướng hình ảnh của từng cá nhân.
Một bộ phim truyền hình hay điện ảnh hiện đại đòi hỏi sự thống nhất về phiên vị, thời lượng lên hình và hình tượng nhân vật. Cả hai đều là những ngôi sao tên tuổi, việc phân chia đất diễn hay gánh vác trách nhiệm doanh thu, lượt xem sẽ đặt ra những bài toán thương mại vô cùng phức tạp cho nhà đầu tư. Xét về tâm lý công chúng, sự kỳ vọng của khán giả dành cho hai người thực chất phản ánh một hiện tượng phổ biến trong văn hóa giải trí, niềm khao khát về những kết thúc có hậu kéo dài từ phim ra đời thực. Khi một tác phẩm khắc họa tình cảm quá sâu sắc, người xem dễ gắn ghép cảm xúc của nhân vật lên chính các diễn viên. Việc họ giữ được mối quan hệ hòa nhã, văn minh và tôn trọng lẫn nhau sau khi chia tay vô tình trở thành chất xúc tác nuôi dưỡng niềm tin ấy. Dù vậy, khán giả cũng dần trở nên thực tế hơn khi nhận ra sự riêng biệt trong con đường đời tư của mỗi người. Sự trưởng thành của công chúng thể hiện ở việc họ biết phân biệt giữa hình tượng nghệ thuật trên màn ảnh và thực tế cuộc sống, từ đó đón nhận những tác phẩm mới của nghệ sĩ bằng góc nhìn khách quan thay vì chỉ tập trung vào yếu tố đời tư. Nhìn về tương lai, bất kể hai người có cơ hội đứng chung trong một khung hình lần nữa hay không, di sản nghệ thuật họ từng cùng nhau tạo ra vẫn giữ nguyên giá trị. Sự thành công của họ khi hợp tác trước đây là minh chứng cho năng lực diễn xuất và sự ăn ý nghề nghiệp chuyên nghiệp. Nếu trong thời gian tới xuất hiện một kịch bản chất lượng, phù hợp với định hướng phát triển của cả hai, sự trở lại trên màn ảnh sẽ là một sự kiện đáng chú ý của làng giải trí. Ngược lại, nếu mỗi người tiếp tục chọn cho mình những lối đi riêng biệt, đó vẫn là kết quả hoàn toàn hợp lý. Điều quan trọng nhất là cả Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đều đang chủ động kiểm soát cuộc sống, sự nghiệp của mình, tạo nên một hình mẫu ứng xử văn minh và chuyên nghiệp đáng ghi nhận trong môi trường showbiz vốn nhiều biến động. Sự tò mò của truyền thông và công chúng không chỉ dừng lại ở bài toán kinh tế hay chiến lược truyền thông, mà còn chạm đến một khía cạnh mang tính xu hướng xã hội, mô hình ứng xử hậu ly hôn của thế hệ nghệ sĩ trẻ. Trong quá khứ, hình ảnh các cặp đôi làng giải trí đối đầu gay gắt hoặc cắt đứt hoàn toàn mối quan hệ sau khi đường ai nấy đi là điều khá phổ biến. Tuy nhiên, thái độ ôn hòa và chừng mực giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã góp phần định hình một góc nhìn văn minh hơn. Sự trưởng thành trong cách ứng xử này khiến sự chú ý dành cho họ không mang tính tiêu cực, mà trái lại, trở thành niềm cảm hứng cho dư luận về sự chuyên nghiệp và tử tế. Mối liên kết giữa họ trên phương diện truyền thông cũng vô tình phản ánh cách thức thuật toán mạng xã hội vận hành trong thời đại số. Mỗi khi có một bài viết phân tích, một hình ảnh gia đình được ghi lại hay một thông tin đồn đoán về dự án mới, lượng tương tác tăng vọt lại tiếp tục đẩy tên tuổi của cả hai lên các bảng xếp hạng tìm kiếm. Điều này tạo ra một vòng tuần hoàn truyền thông liên tục, sự quan tâm của công chúng kích thích tin đồn, và tin đồn lại tiếp tục nuôi dưỡng sự chú ý. Tuy nhiên, đối với những người trong cuộc, việc đứng trên ngọn sóng truyền thông đòi hỏi bản lĩnh rất lớn để giữ cho đời sống cá nhân không bị biến thành một vở kịch dài tập trước mắt công chúng. Xét cho cùng, giá trị bền vững nhất của một người nghệ sĩ vẫn nằm ở các tác phẩm nghệ thuật chân chính. Dù khán giả có tiếp tục hy vọng vào một màn tái hợp rực rỡ trên màn ảnh hay chấp nhận thực tế rằng mỗi người đã chọn một khoảng trời riêng, thì những gì họ đã cống hiến cho nghệ thuật vẫn luôn được ghi nhận. Việc Triệu Lệ Dĩnh không ngừng thử thách bản thân với các vai diễn góc cạnh hay Phùng Thiệu Phong miệt mài với các dự án điện ảnh truyền hình chất lượng là minh chứng rõ nhất cho thấy họ đang sống hết mình với nghề. Sự tôn trọng lớn nhất mà công chúng có thể dành cho hai nghệ sĩ ở thời điểm hiện tại chính là đón nhận các tác phẩm độc lập của họ bằng sự khách quan, thay vì mãi gắn liền tên tuổi của họ vào những kỳ vọng cá nhân. Một khía cạnh khác không thể bỏ qua khi bàn về hiện tượng này chính là sức ảnh hưởng của cộng đồng người hâm mộ trong việc duy trì độ hot cho tên tuổi của các nghệ sĩ. Lực lượng fan đông đảo không chỉ tạo ra các chiến dịch ủng hộ tác phẩm mà còn liên tục sáng tạo các nội dung hoài niệm trên các nền tảng mạng xã hội. Những đoạn video ngắn cắt lại các phân cảnh ngọt ngào trong Minh Lan truyện hay những hình ảnh hậu trường năm xưa liên tục được chia sẻ lại với lượng tương tác khủng. Điều này vô hình chung giữ cho hình ảnh cặp đôi luôn tươi mới trong tâm trí công chúng, khiến bất kỳ thông tin nào liên quan đến họ đều dễ dàng trở thành chủ đề bàn tán sôi nổi. Bên cạnh đó, chiến lược truyền thông của các thương hiệu và nhà phát hành phim cũng tận dụng triệt để hiệu ứng này. Khi hai nghệ sĩ cùng xuất hiện trong một sự kiện hoặc có những động thái song song, giới truyền thông lập tức nắm bắt cơ hội để tạo nên những tiêu đề thu hút người đọc. Việc khai thác hợp lý các yếu tố đời tư dưới góc nhìn tích cực không chỉ giúp gia tăng chỉ số truyền thông cho nghệ sĩ mà còn đem lại lợi ích thương mại to lớn cho các bên liên quan. Tuy nhiên, ranh giới giữa việc tạo sức hút truyền thông và việc xâm phạm đời tư rất mong mỏng, đòi hỏi cả phía nghệ sĩ lẫn các đơn vị truyền thông phải giữ được sự chừng mực cần thiết. Nhìn một cách tổng thể, câu chuyện giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong là một hình mẫu điển hình cho sự chuyển dịch trong mối quan hệ giữa ngôi sao và công chúng trong thời đại số. Khán giả ngày nay đã trở nên tinh tế và thực tế hơn. Họ có thể vẫn yêu thích những câu chuyện tình cảm lãng mạn trên màn ảnh nhưng đồng thời cũng tôn trọng sự lựa chọn độc lập của thần tượng ngoài đời thực. Dù trong tương lai họ có tiếp tục tái hợp trên màn ảnh hay duy trì hai con đường song song, những dấu ấn mà cả hai đã tạo ra trong lòng công chúng vẫn là một phần đẹp đẽ của làng giải trí Hoa ngữ.